Dạ vâng, em xin kính chào quý anh chị. Thì hôm nay sẽ giới thiệu đến anh chị một con máy chấn 40 tấn 1m6 phù hợp với những anh chị nào mà chấn sắt hoặc inox mỏng mỏng tầm 2 ly đổ lại. Thì con này chấn được nha. Và con này sử dụng bộ kẹp thay dao nhanh ạ. Và khi anh em tháo ra, anh em chỉ cần gỡ cái này ra, thay dao nhanh, rất nhanh để thay một bộ dao cối ạ. Con này thì sử dụng phần mềm TB10S, rất là đơn giản, và phần mềm đơn giản thì sẽ ít lỗi vặt hơn và làm cũng rất là nhanh. Và đây là những cái sản phẩm chấn của nó. Và con này thì có chiều dài làm việc là 1m6 và lực chấn là 40 tấn. Anh em có thể chấn được sắt là tầm 2 ly 3 đổ lại, còn inox là 1 ly rưỡi đổ lại ạ. Dạ vâng, ngoài con máy chấn 40 tấn 1m6 đây thì bên em còn sẵn kho con máy chấn 80 tấn 2m5, 100 tấn 3m2 tại kho Hà Nội và Hồ Chí Minh. Anh chị nào có nhu cầu tìm hiểu về máy chấn, máy làm sạch, máy cắt laser, máy hàn thì anh chị có thể để lại bình luận hoặc là liên hệ em qua số hotline em để bên dưới màn hình để em tư vấn chi tiết hơn ạ. Em xin chân thành cảm ơn.